Đây là sân bay của Nga các bác nhé, sân bay ở thủ đô. Thì hiện tại ngày hôm nay rất nhiều đoàn đã bắt đầu là về nước. Và ngày hôm nay là mùng 10 tháng 5 thì đoàn quân nhân của Việt Nam cũng sẽ lên đường về nước. Cho nên là những cái đoàn cán bộ cấp cao sang tham gia lễ duyệt binh thì cũng sẽ về, cho nên là an ninh của cái sân bay người ta kiểm tra rất là nghiêm ngặt. Để đi vào được đến đây thì qua bao nhiêu cái vòng người ta kiểm tra bom binh các bác. Nói chung đảm bảo an ninh một cách tuyệt đối. Cái này là sân bay Sheremetyevo các bác nhé.